tiếp đãi không chu đáo. Nào, cái ly này đẹp quá đi mất. Chọn bộ đồ sứ quốc lễ. Đây là một phát hiện lớn. Không phải, bố chắc chắn không nhìn nhầm chứ? Không thể sai được. Cái ly này là bảo vật truyền đời của quốc gia chúng ta. Thật không ngờ, loại đồ sứ thuộc đãi ngộ cao nhất của quốc gia lại xuất hiện ở vùng nông thôn nhỏ bé. Mina, nhanh lên, hủy bỏ mọi lịch trình, cho máy bay quay đầu, lập tức về nước. Nào. Làm gì vậy? Xin lỗi, cô không bị bỏng chứ? Đây là chiếc váy tôi mới mua. Cô làm nó ra nông nỗi này, tôi còn quay chương trình kiểu gì nữa đây? Tôi không cố ý. Cô, không sao chứ? Sao lại không sao chứ? Bây giờ khán giả cả nước đều đang xem đấy. Cô ta làm quần áo của tôi ra nông nỗi này, tôi còn mặt mũi nào gặp người khác nữa. Thật sự xin lỗi. Tôi sẽ đền cho cô một chiếc váy mới được không? Đền? Cô lấy gì mà đền chứ? Cô nhìn xem, cái nơi rách nát cô đang ở này giống như chuồng heo vậy, ghê tởm quá đi được. Bây giờ cô bán cả nhà cô đi cũng không đủ đền cho tôi một chiếc váy đâu. Có gì từ từ nói. Dù sao thì động tay đánh người là không đúng. Hơn nữa, bây giờ rất nhiều khán giả đang xem đấy. Tôi đánh cô ta đấy. Cái đầu nhà quê như cô rõ ràng là cố ý. Mấy người không nhìn ra sao? Cô giả vờ cái gì chứ? Tôi không có. Tôi thực sự không cố ý. Nào, cô nhìn xem, ai bảo cô rót nước? Có ai uống không? Người ở tầng lớp thấp vốn từ bản chất đã kém, cần phải dạy dỗ. Đừng, đây là chồng tôi mua. Sao? Ý cô là tôi còn phải nể mặt cái tên chồng vô dụng đó của cô sao? Thôi được rồi, dù sao cũng không ai uống. Hơn nữa, chúng tôi cũng không biết nước ở vùng quê này của cô có sạch sẽ không. Đây đều là nước giếng nhà mình, sao lại không sạch chứ? Bẩn quá đi được. Cô tổ sản xuất chúng tôi cần phải khuyên cô một câu. Hành động của cô vừa rồi đã gây ra cuộc tranh luận gay gắt trên mạng từ một bộ phận khán giả đang xem trực tiếp. Trong đó một phần là khán giả nông thôn. Tỷ lệ ủng hộ của cô đã giảm 7%. Cái gì? Không phải. Mấy người bị mù hết rồi. Rõ ràng cô ta cố ý mà. Cô ta cố tình làm bẩn váy của tôi để cạnh tranh không lành mạnh. Không phải, chẳng phải chỉ là mấy cái cốc vỡ thôi sao? Cô giả vờ cái gì chứ? Buông ra. Xin lỗi tôi đi. Được, không nói gì phải không? Được thôi. Tôi bảo cô làm đổ nước này, đừng. Cô đừng làm vỡ cốc nhà tôi. Tiện nhân. Giáo sư Dương, ngài đến đây làm gì vậy? Vừa nãy con trai tôi khi xem chương trình của cô, người tên là gì ấy nhỉ? Giang Thần. Cốc nhà cậu ta có vấn đề. Cốc? Mấy cái cốc vỡ thì có vấn đề gì được chứ? Không, đó không phải là cốc bình thường đâu. Nếu tôi không nhìn nhầm thì đó rất có thể là cốc sứ men vàng giả. Ông già này, đầu óc ông không có vấn đề gì chứ? Chính ông cũng nói rồi là đồ giả, tôi còn tưởng là cái gì cơ. Thật là... Chuyện là, xin cho phép tôi giới thiệu một chút. Vị này là ông Dương, giáo sư Dương, giám đốc bảo tàng tỉnh, chuyên gia hàng đầu trong giới đồ cổ và văn vật lịch sử. Mấy người biết gì chứ? Nếu chỉ là đồ giả thông thường, lão già này tuyệt đối sẽ không đích thân tìm đến đây.
Nhưng mấy cái cốc đó là sứ đồ giả quốc lễ. Cái gì? Quốc lễ? Ông Dương, đồ giả quốc lễ này có phải rất hiếm không? Đây căn bản không phải là vấn đề hiếm hay không hiếm. Trên thị trường thì không thể có được nó. Chỉ những người đối với đất nước có đóng góp to lớn mới được tặng quốc lễ. Trong suốt bao nhiêu năm qua, trên toàn thế giới không quá 3 bộ. Vậy nếu nói như thế, chẳng phải là muốn làm giả cũng không có chỗ để làm sao? Đúng vậy, quốc lễ thật sự là vô giá. Cho dù là đồ giả, tôi dám khẳng định giá trị của nó tuyệt đối không dưới 800.000 tệ. 800.000 tệ. Ông ơi, cái cốc này là chồng tôi mua trên mạng, không đáng giá đâu. Có phải ông nhìn nhầm rồi không? Cụ thể có phải hay không, phải để tôi xem qua mới biết được. Vậy bộ cốc đó đâu rồi? Bị đập vỡ rồi. Cái cô ấy đang cầm trên tay chính là nó. Cô nói gì cơ? Rốt cuộc là ai đã làm chuyện này? Đây là thứ cực kỳ có giá trị nghiên cứu đấy. Ai đã đập vỡ nó? Tôi đâu có biết mấy cái cốc vỡ này lại đáng giá đến thế. Giáo sư Dương, ông chắc chắn đã nhìn nhầm rồi. Cái cốc này là đồ giả. Cái này có phải đồ giả hay không, chỉ có đội ngũ của chúng tôi kiểm tra rồi mới biết được. Bây giờ cô đã đập vỡ nó, cô bảo tôi nghiên cứu bằng cách nào? Ông ơi, nếu ông thực sự muốn xem, nhà chúng tôi còn một cái nữa. Cô Thẩm, cô đang đùa với chúng tôi đấy. Giáo sư Dương người ta là đến vì đồ giả quốc lễ đấy. Cô mang cái cốc đánh răng ở nhà cô ra đây làm gì? Cô Thẩm, cô có nhầm lẫn gì không vậy? Tôi không nhầm được đâu. Chính là nó. Như vậy thì rõ rồi, chính là món này. Giáo sư Dương, đây chỉ là một món đồ hàng chợ bình thường thôi. Sao lại kích động thế? Hàng chợ, vô lễ. Đồ vật quốc lễ quan trọng, đan thư thiết khoán. Cho dù là đồ giả, không phải ai cũng có thể xúc phạm nó. Bố, những hoa văn này, những chi tiết chế tác này thật sự quá đẹp. Khoan đã, giáo sư Dương, ý của ông là cái cốc này là thật sao? Đúng vậy, đồ giả gốm sứ quốc lễ hoàn toàn là sự thật, giá trị liên thành. Người đập vỡ những thứ này e rằng sẽ phải bồi thường đến tán gia bại sản mất thôi. Sao lại như thế này? Điều này không thể nào. Cái này hóa ra lại là đồ thật sao? Đúng vậy, sau khi giám định, đánh giá sơ bộ chiếc cốc sứ này chính là đồ giả quốc lễ, không thể sai được. Điên rồi sao? Một cái cốc vỡ nát làm sao có thể trị giá 800.000 chứ? Trước đây là 800.000, nhưng bây giờ thì không phải nữa rồi. Những chiếc cốc này trị giá ban đầu 800.000 một bộ, nhưng tất cả đã bị đập vỡ hết rồi. Bây giờ rất có khả năng trên toàn thế giới chỉ còn lại duy nhất một bộ đồ giả quốc lễ này. Vì vậy giá trị của nó có thể cao hơn. Mau nhìn xem, có cư dân mạng ra giá 2 triệu để mua chiếc cốc này. Phòng hội nghị đài truyền hình lại có người ra 3 triệu nữa. Lãnh đạo, hiện tại trên toàn mạng mọi người đang điên cuồng thảo luận, độ nổi tiếng của kỳ này đã bùng nổ rồi. Một món đồ giả như thế này cũng có người mua với giá hàng triệu. Nếu là đồ thật thì còn thế nào nữa? Thư phòng của Ninh gia. Ông, Giang Thần bảo cháu mang đến cho ông một ít đồ. Là Giang tiên sinh phải không? Nhanh, đưa ta xem nào. Ninh Quốc Đông, gia chủ Ninh gia. Được. Tốt quá. Một nghiên cứu quan trọng như vậy mà lại không lấy một đồng nào. Phải nói thế nào đây nhỉ? Đại hạ có Giang Thần, lo gì không hưng thịnh chứ?
lập tức chuẩn bị lễ vật. Ta phải chuẩn bị lễ vật trọng đại để đáp lễ Giang tiên sinh vì những đóng góp vĩ đại mà cậu ấy đã làm cho đại hạ chúng ta. Ông đã tặng mấy bộ quốc lễ rồi. Ông không thấy chán? E rằng người ta cũng đã chán rồi đấy. Thật sao? Lú lẫn rồi. Là ta suy nghĩ chưa thấu đáo. Lập tức cử người soạn một bức thư cảm ơn, nhanh chóng gửi đến nhà của Giang tiên sinh. Khoan đã, ta vẫn nên tự mình đi thì hơn. Đi ngay đây. Đây là nhà bếp nhà cô, tôi có thể xem một chút không? Cô Thẩm, có rất nhiều khán giả muốn mua chiếc cốc này của nhà cô. Nó chỉ là một chiếc cốc bình thường thôi, không cần thiết đâu nhỉ? Có vài vị ông chủ họ thật lòng muốn mua lại. Cô có ý định này không? Tôi không rõ lắm về lĩnh vực này. Lát nữa tôi sẽ hỏi chồng tôi, nghe ý kiến của anh ấy rồi mới đưa ra quyết định. Không biết là gặp phải vận may gì nữa, chuyện tốt như thế này mà cô cũng gặp được. Mọi người mau nhìn cái này. Sao vậy? Có phát hiện quan trọng nào sao? Cái này, đây chẳng phải là rượu mà chồng cô Thẩm thường dùng để nấu ăn sao? Đây chẳng phải là một thùng nhị oa đầu sao? Có gì đáng để nghiên cứu chứ? Ai nói đây là nhị oa đầu? Chẳng lẽ đây là... Tôi thật sự không ngờ rằng Giang thần này lại điên rồ đến mức này, lại dám lấy rượu Mao Đài dùng làm rượu nấu ăn. Hơn nữa chai Mao Đài này lại không phải là Mao Đài thông thường. Đây là Mao Đài năm 1957. Cái gì? Để tôi xem nào. Cậu tôi là một người rất đam mê sưu tầm rượu trắng. Nhà ông ấy chỉ sưu tầm được một chai thôi, nhưng không ngờ rằng nhà Giang thần lại có đến mấy chai. Đây đúng là Mao Đài năm 1957 thật. Đây không phải là thứ tầm thường đâu. Giáo sư Dương, niên đại này có ý nghĩa gì đặc biệt không? Thông thường mà nói, rượu càng lâu năm thì càng đắt. Nhưng Mao Đài năm 1957 này đã tuyệt tích rồi, có tiền cũng không mua được. Tôi nhớ lần trước là tại một buổi đấu giá ở Cảng Hải. Tôi nhớ lúc đó có người nước ngoài đã dùng mức giá 2 triệu để mua nó. Điên rồi sao? Rượu 2 triệu mà dùng để nấu ăn? Thật ra mọi người hiểu lầm rồi. Đây là rượu giả. Rượu giả? Tôi đâu có ngốc. Tôi nhận ra đây là Mao Đài. Đừng nói là Mao Đài lâu năm, cho dù chỉ là Mao Đài thông thường nhất cũng không phải là thứ mà gia đình chúng tôi có thể mua nổi. Thì ra là vậy. Nhưng Giang thần đó, tại sao anh ta lại làm như vậy? Chuyện này không phải rất đơn giản sao? Người này nghèo mà, nên thích mua mấy thứ hàng nhái để lấp đầy tính hư vinh của bản thân. Cô thấy hàng giày ở cửa không? Chắc cũng chẳng có mấy đôi là thật đâu nhỉ. Chai rượu này trông rất giống hàng nhái cao cấp, có thể làm giả thành thật. Nhưng tôi là người ngoại đạo, cũng không nhìn ra vấn đề gì. Sao cô lại chắc chắn chai rượu này là giả vậy? Mấy hôm trước, vào dịp Tết Đoan Ngọ, nhà chồng tôi có một người họ hàng xa đến chơi, tiện thể mang đến mấy thùng rượu. Tôi còn giúp đỡ một tay. Người thân tặng là một người bác chống gậy, chân tay còn không được linh hoạt, chắc là do bệnh tật tích tụ do làm nông quanh năm. Bảo sao là họ hàng nghèo, tặng quà cũng tặng rượu giả kém chất lượng. Cô Thẩm, cái này, đồ giả quốc lễ này chúng tôi cũng đã quay xong rồi, nhưng tôi có một yêu cầu hơi đường đột. Cô có thể cho tôi mượn một ngày được không? Dù sao thì thiết bị ở đây cũng khá đơn sơ, chúng tôi có thể mang về nghiên cứu kỹ lưỡng hơn. Đương nhiên là được. Vậy tôi xin đại diện cho bảo tàng tỉnh cảm ơn cô Thẩm rất nhiều. Đi thôi. Cổng thôn.
Giang tiên sinh không thích ồn ào. Cậu cứ đợi tôi ở đây. Vâng. Chẳng lẽ là chồng tôi về rồi? Không thể nào. Đoàn làm chương trình chúng tôi đã bố trí nhân viên ở gần đây. Nếu chồng cô mà về sớm, chúng tôi nhất định sẽ nhận được thông báo ngay lập tức. Vậy nên cô đừng lo lắng. Trời sắp tối rồi. Là ai nhỉ? Giang. Là bác sao? Chẳng phải con bé Ngọc nhà nói Giang phu nhân không có ở nhà sao? Sao cháu lại ở đây? Mau ngồi xuống đi. Được. Ở đây thật là náo nhiệt quá. Họ là mấy người bạn của cháu. Đây chính là bác mà tôi đã kể. Mấy chai rượu trước đây đều là do bác ấy tặng. Cháu rót cho bác cốc trà nhé. Không cần phiền phức đâu. Tôi đến tìm Giang. Tôi đến tìm Giang Thần. Quê nhà bên đó xảy ra chút chuyện. Giang Thần, người thân từ quê đến. Hèn chi là người nông thôn. Đúng là chẳng hiểu chút phép tắc nào cả. Thùng rượu này là ông tặng hả? Cô gái này, xem ra cô khinh thường dân thường sao? Người nông thôn thì sao chứ? Năm xưa đất nước chúng ta cũng là do hàng ngàn hàng vạn người nông thôn giành được. Hôm nay tôi thấy cô là bạn của Chỉ Khê, nên hôm nay tôi không chấp nhặt với cô. Sau này nói chuyện phải chú ý một chút đấy. Lão già, ông bớt lo chuyện người khác đi, lo cho bản thân mình nhiều hơn đi. Ông có biết làm rượu giả là phạm pháp không? Rượu giả? Rượu giả gì cơ? Cô có phải nghĩ rằng những chai rượu tôi tặng trước đây đều là giả hết không? Phí lời. Có biết hai chữ này không? Mao đài. Cho dù ông có chồng ruộng cả tháng trời cũng không mua nổi một chai Mao đài bình thường đâu. Huống chi đây là đồ siêu tầm từ năm 1957. Ông ơi, ông cũng đã lớn tuổi rồi, sao lại có thể làm ra chuyện rượu giả như thế này chứ? Đây gọi là già mà không biết điều. Sao các người lại có thể nói bác ấy như vậy chứ? Đây là tấm lòng của bác ấy. Hơn nữa chai rượu này tôi và Giang Thần rất thích. Chúng tôi không biết uống rượu, bình thường để đó dùng để xào nấu cũng rất tốt. Cháu còn sợ bác sẽ bận tâm về chuyện này. Không bận tâm. Chỉ cần hai vợ chồng cháu thích, muốn dùng thế nào cũng được. Phải rồi. Sau khi Giang Thần về, cháu hãy đưa cái này cho nó. Cái này là gì? Cháu cứ tự tay đưa cho nó là được. Cháu khoan mở ra. Sau khi Giang Thần về, cháu hãy tự tay đưa cho nó, được không? Tuy nhiên, đợi đến ngày mai cháu muốn mở ra cũng được. Nhất định phải nhớ kỹ, phải qua đêm nay đã. Được rồi, đồ đã được gửi đến rồi. Lão già này cũng không làm phiền mọi người nữa. Tạm biệt. Cái thứ rách nát gì thế này thật là thần bí, lại còn phải đợi đến ngày mai mới được mở ra. Là điện thoại của chồng tôi. Alo chồng. Vợ, em không phải đang tăng ca ở bệnh viện sao? Anh đang định mang cơm đến cho em đây. Không cần đâu, không cần. Bây giờ e rằng không được rồi. Ngoài đường, anh bị cảnh sát giao thông chặn lại rồi. Chào anh. Xin vui lòng xuất trình giấy phép lái xe của anh. Chúng tôi nghi ngờ anh đã cải tạo xe trái phép. Alo, xin chào, thuê bao quý vị vừa gọi. Sao rồi? Chồng tôi bị cảnh sát giao thông chặn lại rồi. Tôi cũng không biết cụ thể chuyện gì đã xảy ra. Cô đừng vội, chúng ta hãy quan sát và tìm hiểu tình hình bên đó trước. Lập tức trích xuất hình ảnh trực tiếp từ phía Giang Thần bên đó. Cái này còn phải nghĩ sao? Chắc chắn là đã làm
chuyện phi pháp gì đó rồi. Đừng để lát nữa lại lục ra được thứ gì vi phạm pháp luật từ trong xe, thế thì khó mà kết thúc tốt đẹp được. Chúng ta hãy xem tình hình bên đó. Thưa cảnh sát, đây chắc chắn là một sự hiểu lầm. Hiểu lầm? Tôi hỏi anh, lái xe nhanh như vậy làm gì nếu anh không có tật giật mình? Tại sao lại phải né tránh tôi? Tôi thật sự không né tránh. Anh xem, tôi đang mang cơm cho vợ tôi đây. Đừng dùng cái chiêu đó. Nào, mở nắp capo trước ra. Động cơ quân sự, cái này là yêu cầu hỗ trợ. Đại lộ Nam Kiến Thiết yêu cầu hỗ trợ. Không phải, đứng yên. Chúng tôi hiện nghi ngờ anh cải tạo xe trái phép. Anh thành thật khai báo, cái động cơ này lấy từ đâu ra? Cải tạo trái phép. Thưa cảnh sát, anh hiểu lầm rồi. Đây chỉ là một thiết bị nhỏ do chính tôi làm, đã được cấp phép, không nghiêm trọng đến mức đó đâu. Anh tự làm. Đây là đồ dùng trong quân đội đấy. Sao anh không trực tiếp giả mạo là viện sĩ nghiên cứu khoa học luôn đi? Viện sĩ thì tôi có quen vài người. Anh nói là tôi đích thân tiện anh ra ngoài. Đúng vậy. Giang Thần, tôi khuyên anh đừng ở đây kéo dài thời gian nữa. Đừng nói là 3 phút, cho dù có cho anh 1 ngày, anh cũng đừng hòng bước ra khỏi đây. Tội anh phạm là trọng tội đấy. Tôi đã nói rồi, đây là một sự hiểu lầm. Không cần thiết phải làm dùm beng lên như thế này đâu. Vậy anh giải thích thế nào về việc trong xe anh có đồ quân sự? Khoan đã, tôi xin nhắc lại một lần nữa, không phải là tôi tự ý sử dụng thiết bị quân sự, mà là thiết bị do tôi chế tạo, đã được chọn trở thành hàng quân sự. Toàn là lời nói bậy bạ. Bây giờ 3 phút đã hết rồi. Anh còn gì muốn nói nữa không? Ba, sao ba lại đến đây? Lập tức thả người. Cái gì? Ba, anh ta phạm trọng tội đấy. Anh ta, tao đã nói thả người, không nghe rõ sao? Giang tiên sinh đây chính là trụ cột quốc gia. Xe của cậu ấy đã được bộ phận đặc biệt phê duyệt. Trụ cột sao? Anh ta sao? Thật là vô lý. Các người có biết, đừng nói chỉ là một động cơ ô tô, ngay cả máy bay chiến đấu thế hệ thứ 6 cũng đều do chính tay Giang tiên sinh làm ra không? Cái gì? Chìa khóa. Giang tiên sinh, có thể đi rồi. Tôi đùa thôi. Thật ra cô không cần thiết phải tiễn tôi thật đâu. Anh, Giang tiên sinh, tôi đã cử người đến sở quản lý xe để lấy xe rồi. Xin hãy đợi một lát. Giang tiên sinh, nói thật lòng, về mặt nghiên cứu học thuật, tôi có rất nhiều vấn đề cần phải thỉnh giáo Giang tiên sinh một chút. Tháng 5, con cũng đi cùng đi. Giang tiên sinh, chi bằng đến nhà tôi uống chén trà. Được, mời. Phòng khách nhà Giang Thần. Giang Thần sao lại nhanh như vậy, đã ra ngoài rồi? Chẳng lẽ chúng ta thật sự đã hiểu lầm anh ta sao? Người bên cạnh anh ta nhìn sao mà quen mắt thế? Nhưng mà xa quá, không nhìn rõ được. Tôi biết ngay chồng tôi nhất định là trong sạch. Cô Tô, cô trước đây không phải luôn khẳng định nói chồng tôi tuyệt đối không ra được sao? Hình như còn cá cược nữa. Lần này coi như anh ta may mắn. Nhưng cô đừng đắc ý, tôi không tin Giang Thần là người trong sạch gì. Tôi đề nghị mọi người chia nhau ra tìm. Trong căn phòng này nhất định giấu thứ gì đó, không thể để lộ ra ngoài. Trời ơi, mấy thứ này là cái gì vậy? Mọi người mau đến xem.
Cổng thôn. Alo, chủ tịch, tôi đã đến rồi. Được, bây giờ tôi sẽ vào lấy tiền. Được, vâng. Mấy thứ này là cái gì vậy? Mọi người mau đến xem. Nhiều chìa khóa xe thế này. Đến ông bảo vệ trông kho. Còn chưa chắc có nhiều chìa khóa như thế đâu. Land Rover, Rolls-Royce, Maserati, Mercedes-Benz. Toàn là chìa khóa xe sang. Không có cái nào bình thường. Chuyện này không thể nào. Anh ta một kẻ lái chiếc xe tải cũ nát, vô công rồi nghề. Sao lại có nhiều xe sang như vậy? Cô Thẩm, cô có biết chuyện này không? Chẳng lẽ chồng cô, Giang Thần, ở một ga tư nhân nào đó, chất đầy xe sang bên trong? Chuyện này thật đáng sợ. Không phải như vậy đâu. Các người hiểu lầm rồi. Mấy chiếc chìa khóa xe này đều là mô hình cả. Mô hình? Đúng vậy. Chồng tôi, Giang Thần, thích sưu tập mô hình chìa khóa xe. Cứ vài bữa lại phải đi mua vài cái về, ngăn kéo ở nhà. Sắp không còn chỗ chứa nữa rồi. Vậy mà mô hình này làm giống thật quá đi mất. Chứ còn gì nữa. Trên mạng 8 tệ một cái. Đương nhiên là phải giống thật rồi. Không có tiền thì không đáng xấu hổ. Điều đáng xấu hổ là không có tiền mà vẫn muốn thỏa mãn cái lòng tự trọng đáng thương của mình. Sưu tập mấy cái mô hình chìa khóa xe, đúng là chỉ có hắn ta nghĩ ra được. Theo tôi thì cô Thẩm này lấy nhầm chồng là chuyện cả đời không thể thay đổi được. Chẳng bù cho chồng tôi sự nghiệp thành công, tuổi còn trẻ đã được chủ tịch của công ty lớn ưu ái rồi. Tôi thích chồng tôi lái chiếc xe tải nhỏ chở tôi đi chợ. Không được sao? Thật sao? Chỉ tiếc là nhà các cô không mua nổi xe thật, chỉ có thể mua mấy cái mô hình chìa khóa xe về để ngắm cho đỡ thèm thôi. Chẳng bù cho nhà chúng tôi đang đậu 2 chiếc Mercedes thật đấy. Cô, sao cánh cửa này không khóa vậy? Nana, sao em lại ở đây? Chồng, đây không phải là điều em nên hỏi anh sao? Sao anh lại đến đây? Chồng ơi, anh không phải đang ở công ty bận công việc sao? Công ty của anh sổ sách có chút vấn đề. Chủ tịch bảo anh qua đây lấy ít tiền mặt. Em và cả các cô ấy nữa. Lẽ nào là bạn của chủ tịch sao? Chủ tịch? Chủ tịch gì cơ? Lẽ nào Giang Thần là chủ tịch công ty các người? Cái gì? Cô Tô, sếp của chồng cô là chồng của cô Thẩm. Giang Thần sao? Không thể nào. Hắn ta là một kẻ nghèo rất mồng tơi. Tôi không tin. E rằng đây mới là bí mật lớn nhất của Giang Thần. Thật ra Giang Thần, anh ta hoàn toàn không phải là kẻ thất nghiệp lang thang. Thân phận thật sự của anh ta lại là một siêu đại gia. Các người là ai vậy? Tôi đến đây để lấy tiền mặt. Xin các người đừng gây rối. Tiền mặt? Làm gì có tiền mặt nào ở đây chứ? Ở ngay đây này. Sau mỗi cốp của mỗi chiếc xe này đều có vài bao tải tiền mặt đấy. Chủ tịch bảo tôi cứ tùy ý lấy một bao mang đi là được rồi. Chỉ là nhà để xe hơi xa, tôi phải lái xe qua đó lấy bao tải đựng tiền. Lại còn vài bao cơ hả? Là mỗi chiếc xe đều có vài túi tiền mặt. Điều đó có nghĩa là những chiếc chìa khóa xe này thực ra đều là thật. Các người không thấy lạ sao? Làm sao anh ta có nhiều tiền như vậy? Thật sự không thể giải thích được. Anh ta là một người đàn ông làm nông bình thường, vừa không có bối cảnh, vừa không có công việc. Làm sao có thể có nhiều tài sản đến thế? Cô Thẩm, cô có biết gì về chuyện này không? Tôi cũng không biết. Nhưng trong chuyện này nhất định có hiểu lầm. Chồng tôi, Giang Thần, vẫn luôn ở nhà làm ruộng, ngày thường hầu như không ra khỏi nhà. Làm sao lại mở công ty được? Giang Thần? Giang Thần nào cơ? Chủ tịch công ty các anh. Chẳng lẽ không phải tên là Giang Thần sao? Cô nói về chuyện này hả? Chủ tịch của chúng tôi họ gì? Làm sao tôi có thể biết được? Cấp bậc của ngài ấy quá cao. Công ty chúng tôi cũng chỉ là một cơ sở kinh doanh dưới trướng ngài ấy. Tôi luôn không có tư cách để gặp mặt ngài ấy. Đây không phải là nhà của chủ tịch sao? Sao có thể như vậy được chứ? Chủ tịch của chúng tôi, người có đẳng cấp cao như thế, làm sao có thể sống ở cái nơi nông thôn rách nát này chứ? Với cái môi trường này, đừng nói là ở, tôi nhìn thôi cũng thấy buồn nôn rồi.
Các người, hãy dùng đầu óc mà suy nghĩ kỹ đi. Đây chắc chắn là một người họ hàng nghèo nào đó của chủ tịch, giúp ngài ấy trông coi mấy chiếc chìa khóa xe này. Thôi được rồi, tôi đi trước đây. Lái xe chậm thôi nha anh yêu. Suýt chút nữa thì bẽ mặt rồi. Cái người họ Giang đó, hóa ra chỉ là một bảo vệ thôi. Cô Thẩm, cô có biết chồng cô, Giang Thần, có một người họ hàng giàu có ở xa như vậy không? Tôi không biết. Anh ấy chưa bao giờ nhắc đến với tôi. Dù sao thì làm tài xế cho người giàu, nói ra cũng sợ mất mặt. Tuy nhiên vừa nãy tôi lại có một phát hiện mới. Cái gì cơ? Vừa nãy khi lục soát, tôi đã tìm thấy một chiếc điện thoại. Là chiếc điện thoại thứ hai mà chồng cô, Giang Thần, đã giấu đi. Thật sự đã mở khóa được rồi. Chồng thật sự yêu tôi. Bao nhiêu năm nay, mật khẩu vẫn không hề thay đổi. Vẫn là ngày sinh nhật của tôi. Xem ra, chồng cô thật sự yêu cô. Đưa đây cho tôi xem nào. Sao WeChat này lại trống trơn thế này? Ngay cả lịch sử trò chuyện cũng không có. Đúng là đã đánh giá thấp sự cảnh giác của anh ta. Nhưng càng như thế này, càng chứng tỏ trong lòng có điều mờ ám. Không chỉ là WeChat, những thứ khác cũng không thể tra ra được gì. Thậm chí ngay cả ứng dụng cũng không có mấy cái. Các vị có phát hiện ra không? Chiếc điện thoại này trông rất mới, nhìn là biết chưa từng được sử dụng. Hình như nó được chuyên dùng để làm một việc gì đó. Mọi người nhìn xem, ở đây có một đoạn video. Không lẽ là video hẹn hò sao? Mở ra xem nhanh đi. Nếu tôi mất mạng, mọi chuyện về tôi xin đừng nói cho vợ tôi, Thậm Chỉ Khê biết. Tôi không muốn những chuyện tôi đã làm bị cô ấy biết. Nhớ kỹ, những thứ sau bức tường trong phòng ngủ nhà tôi phải được thu dọn sạch sẽ hết. Đừng để cô ấy phát hiện. Dù sao thì tôi không phải là một người chồng đạt tiêu chuẩn. Nếu tôi mất mạng, xin hãy thay tôi nói với cô ấy một tiếng xin lỗi. Chồng ơi, video của anh ta có ý gì? Để lại cho ai? Cái này còn phải nghĩ sao? Chắc chắn là đã làm chuyện gì đó hổ thẹn. Trong lòng anh ta chắc chắn có quỷ. Người bình thường sao có thể quay loại video này? Không, không phải đâu. Chồng tôi không phải là người như vậy. Anh ấy tuyệt đối sẽ không làm chuyện có lỗi với tôi. Không phải. Đến nước này rồi, cô vẫn chưa hiểu sao? Cô Thẩm, chồng cô chắc chắn 100% có chuyện giấu cô. Điều này tuyệt đối không sai được. Thế cũng không thể nói là anh ấy là người có vấn đề. Nhưng vừa nãy mọi người có để ý không? Anh ấy nói sau bức tường trong phòng ngủ hình như có thứ gì đó. Biết đâu, có thể là thứ mà tuyệt đối không muốn ai biết. Giang Thần có bí mật không thể công khai. Kính thưa quý vị khán giả, tiếp theo xin mời quý vị cùng với tổ chương trình chúng tôi vạch trần bộ mặt thật đằng sau của chồng cô Thẩm. Cô Thẩm, cô có dám cho phép chúng tôi vào phòng ngủ tìm kiếm một chút không? Phòng ngủ nhà Giang Thần, các vị muốn kiểm tra phòng ngủ của tôi và chồng tôi thì có thể, nhưng lỡ như kiểm tra không ra thứ gì thì phải làm sao? Sao cô lại tự tin đến vậy chứ? Tôi chỉ là tin tưởng chồng tôi. Thật sao? Vừa nãy trong điện thoại, những bí mật được tra ra đó đều là bằng chứng xác thực bày ra trước mắt cô. Cô không hề có chút nào nghi ngờ sao? Tóm lại tôi tin rằng chồng tôi tuyệt đối sẽ không làm chuyện có lỗi với tôi. Đừng có cứng miệng nữa. Sự thật thế nào không phải do cô quyết định. Nếu cô thực sự tin tưởng anh ta đến vậy, cô đã không ngăn cản chúng tôi. Rốt cuộc đã giấu bí mật gì? Sẽ được tiết lộ ngay lập tức.
Xin lỗi nhé. Cô Thẩm, bây giờ tôi sẽ trước buổi phát trực tiếp toàn quốc và hàng triệu khán giả cùng nhau chứng kiến khoảnh khắc chồng cô bị tổ chương trình loại bỏ. Nơi được nhắc đến trong video chính là bức tường này phải không? Cô Thẩm, cô đã chuẩn bị tâm lý chưa? Hãy mở nó ra. Giúp một tay đi. Đứng ngây ra đó làm gì? Đây là những thứ gì vậy? Chứng nhận kỹ sư cấp quốc gia, chuyên gia vật lý cấp quốc gia, huân chương danh dự, top 10 thanh niên ưu tú. Tất cả những thứ này đều là huân chương và giấy khen danh dự cấp quốc gia. Cái gì? Giấy khen danh dự? Không thể nào. Giang Thần trong video đã đích thân nói rằng muốn dọn dẹp bức tường này. Vậy chắc chắn đó là thứ gì đó không sạch sẽ. Làm sao có thể là giấy khen danh dự chứ? Chẳng lẽ tất cả những thứ này đều do anh ta trộm được? E rằng không phải. Những gì được ghi lại trên đây quả thực là tên của Giang Thần. Vì vậy hoàn toàn có thể loại trừ thông qua cách thức không chính đáng để đạt được những thứ này. Tôi biết rồi. Thực ra là chúng ta đã nghĩ quá phức tạp. Những thứ này căn bản là chứng nhận giả. Chứng nhận giả sao? Có lẽ mọi người không biết chứng nhận cấp quốc gia đại diện cho điều gì. Ngay cả những chuyên gia quen thuộc trên TV cả đời cũng chỉ có thể tinh thông một lĩnh vực. Còn anh ta một người nông thôn coi chứng nhận quốc gia là gì? Giấy khen hồi tôi đi học còn không có nhiều như vậy. Vậy thì tôi đã hiểu tại sao anh ta lại phải giấu những thứ này đi. Chỉ riêng việc làm giả hàng loạt chứng nhận quốc gia này thôi đã đủ để anh ta bị xử bắn vài trăm lần rồi. Cô nói bậy. Giang Thần sẽ không làm giả đâu. Vậy ý cô là tất cả những thứ này đều là thật sao? Tại sao anh ấy lại phải làm giả một đống chứng nhận giả? Chuyện này sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Tôi hiểu không chỉ riêng cô Thẩm, mà có lẽ khán giả trong phòng phát trực tiếp cũng thoáng nghi ngờ tính xác thực của những chứng nhận này. Người dẫn chương trình, tôi có một cách có thể xác minh thật giả. Cách gì? Tôi chỉ cần một cuộc điện thoại là có thể tra cứu được mọi thông tin về chồng của cô Thẩm, Giang Thần. Cô muốn điều tra hồ sơ của chồng tôi sao? Điều này không phù hợp đâu. Hồ sơ công dân của quốc gia không phải ai cũng có thể tra cứu được. Không, cô hiểu lầm rồi. Hồ sơ của cơ quan nhà nước, gia đình chúng tôi đương nhiên có thể tra được, nhưng điều đó là bất hợp pháp. Vì vậy tôi đang đề cập đến kho dữ liệu ở nước ngoài. Tôi hiểu rồi. Có lẽ mọi người vẫn chưa biết chồng của cô Tào là một người trở về từ nước ngoài, có mối quan hệ rộng rãi ở đó. Vì vậy nếu cô ấy ra tay chắc chắn có thể tra cứu được. Mặc dù không thể đảm bảo hoàn toàn chính xác, nhưng ít nhất cũng có thể thấy được một số thứ. Tôi sẽ gọi ngay cho chồng tôi. Gia thế của Tào Hồng này e rằng không hề tầm thường. Tôi đã nói xong rồi. Tài liệu về anh ta lát nữa sẽ gửi đến điện thoại của tôi. Đã gửi đến rồi. Giang Thần, dân tộc Hán, người Hoa, không có lai lịch đặc biệt, công dân bình thường. Câu trả lời đã quá rõ ràng rồi. Là người bình thường, người mà ngay cả hồ sơ ở nước ngoài cũng không có nhiều ghi chép, sao trong nhà lại có nhiều thứ vô giá đến vậy? Vậy nên đây không phải là tiền bẩn thì là gì? Không phải là giấy tờ giả mạo thì là gì? Cô Tào, người dẫn chương trình, tôi cầu xin các vị đừng bắt anh ấy. Anh ấy chỉ là nhất thời hồ đồ thôi. Bây giờ mới biết sợ sao? Muộn rồi. Cô cứ chờ chương trình phát sóng rồi nhận giấy triệu tập sau nhé. Phòng khách Lý ra. Lão Lý, rượu đâu? Hết rượu rồi. Bố, con vừa điều tra xong. Trong hồ sơ lý lịch của anh ta không có bất cứ điểm nào đặc biệt. Rốt cuộc là vì sao?
Đương nhiên là con không thể tra ra được rồi, bởi vì hồ sơ của cậu ta là tuyệt mật cấp S. Đây cũng là sự bảo vệ mà quốc gia dành cho cậu ta. Sau này sẽ không còn phiền phức như vậy nữa, bởi vì chúng ta đã hoàn toàn đứng vững trên thế giới rồi. Lão Lý, mang rượu ra uống tiếp nào. Giang tiên sinh say rồi, con đưa cậu ấy về nhà trước đi. Nói đi, đi đâu? Gì cơ? Giang Thần đã lên xe của một người phụ nữ. Nhanh, lập tức bám theo. Sao vậy? Người dẫn chương trình, người phụ nữ nào? Theo phản ánh của nhân viên đoàn làm chương trình chúng tôi, Giang Thần đã lên xe của một người phụ nữ lạ mặt. Nhưng vì buổi tối ánh sáng không đủ, không thể nhìn rõ người phụ nữ đó trông như thế nào. Cô ấy có lẽ chỉ là đưa chồng tôi về nhà thôi. Không, điều có thể xác định lúc này là hướng chiếc xe đó đang đi không phải là đường về nhà. Cuối cùng cũng lộ đuôi rồi sao? Đây là đâu vậy? Còn phải nghĩ sao? Chắc chắn là nơi giấu bồ nhí rồi. Trông có vẻ là người rất thật thà, không ngờ lại vừa phạm tội, lại vừa ngoại tình. Bảo sao lại chê bai người vợ già ở nhà chứ? Cô Thẩm, bây giờ tôi còn thấy hơi đồng cảm với cô đấy. Nhà cũ của Giang Thần. Bố, mẹ, con trai nhớ bố mẹ. Chồng tôi sao vẫn chưa ra? Tạm thời vẫn chưa có tiến triển mới nào. Đây chính là người đàn ông tốt mà cô luôn miệng ca ngợi sao? Nghe nói tối phải tăng ca không về. Ngày hôm đó đã chạy đến căn cứ bí mật để hẹn hò với nhân tình rồi. Không, không thể nào. Giang Thần này xem ra thực sự có ý định không về nhà ngủ đêm rồi. Vậy đi, tổ chương trình đã sắp xếp khách sạn cho mọi người rồi. Chúng ta về trước thôi. Nếu có tình huống gì sẽ theo dõi ngay lập tức. May mà có khách sạn. Tôi không muốn ở lại cái nơi này suốt cả đêm đâu. Cái nơi tồi tàn này không phải chỗ dành cho người ở. Từ đường nhà cũ của Giang Thần. Bố mẹ, anh cả, anh hai cùng các vị liệt tổ liệt tông, con xin phép về nhà trước. Chị Khê chắc sắp về rồi. Khi nào có thời gian con nhất định sẽ đưa cô ấy đến thăm mọi người. Giang Thần đã rời khỏi đây rồi. Chỉ có một mình anh ta đi ra thôi phải không? Cô Thẩm Chỉ Khê, tôi hy vọng cô có thể
chuẩn bị sẵn sàng. Người phụ nữ phá hoại gia đình cô e rằng đang ở bên trong căn nhà này. Bây giờ cô có hai lựa chọn. Một là rút lui khỏi cuộc thi, chương trình kỳ này sẽ kết thúc tại đây. Chúng tôi tôn trọng quyền riêng tư gia đình của cô. Hoặc là đi vào tìm hiểu rõ ràng. Cô Thẩm Chỉ Khê, cô có muốn bỏ cuộc không? Đêm qua tôi đã không ngủ suốt cả đêm và đã suy nghĩ thông suốt rồi. Gia đình chúng tôi tuy hơi nghèo, nhưng phải sống một cách quang minh lỗi lạc. Tôi tin tưởng chồng tôi, Giang Thần. Đến mức này rồi mà vẫn chưa chịu từ bỏ sao? Tự chuốc lấy khổ thôi. Nếu đã như vậy, vậy thì chúng ta hãy đi vào tìm hiểu rõ ràng. Lát nữa nếu bắt được Tiểu Tam, nhớ xử lý khuôn mặt để bảo vệ quyền riêng tư. Đây là... đang làm cái gì vậy? Sao lại là Từ Đường vậy? Anh ta đã ở lại nơi như thế này suốt cả đêm sao? Không đúng. Mọi người nhìn xem. Giang Thụy Kim hưởng thọ 69 tuổi, hy sinh vì nước. Giang Kiến Quân hưởng thọ 34 tuổi, hy sinh vì nước. Giang Tinh hy sinh vì nước. Giang Nguyệt hy sinh vì nước. Đều hy sinh vì nước. Toàn bộ đều là hy sinh vì nước. Sao có thể như vậy được? Sự thật rành rành trước mắt, tuyệt đối không thể sai được. Không ai lấy tổ tiên của nhà mình ra để đùa cợt. Nói cách khác, nơi này căn bản không phải là cái gọi là nơi kim ốc tàng kiều. Tôi phải xin lỗi vì những phán đoán mà tôi đã đưa ra trước đó. Gia đình Giang Thần, cả nhà đều là trung liệt. Cái gì cơ? Vâng, đã rõ. Cô Thẩm, chúng tôi vừa nhận được thông báo. Hiện tại rất nhiều cư dân mạng đều cảm thấy vô cùng chấn động về việc này. Tổ chương trình chúng tôi, để thể hiện sự tôn trọng, quyết định tài trợ cho cô 100.000 tệ. Để thể hiện sự ủng hộ. Điều này là thật sao? Đương nhiên rồi, cảm ơn người dẫn chương trình, cảm ơn tổ chương trình. Nếu cộng thêm 100.000 tệ này, chắc là đủ rồi. Cô Thẩm, chỉ là 100.000 tệ thôi mà. Đối với gia đình cô, thực sự quan trọng đến vậy sao? Sống ở cái nơi tồi tàn như thế, sao mà không thiếu thốn được? Cô không nghe người ta nói lúc mới lên chương trình sao? Chỉ muốn mua một căn nhà nhỏ rồi dọn vào thành phố sống. Mua nhà. Cô Thẩm, vậy chi bằng chúng tôi đi cùng cô để giải quyết việc này nhé. Bây giờ đi sao? Quyết định tài trợ cho cô 100.000 tệ tiền trợ cấp. Tuyệt vời. Phòng hội nghị đài truyền hình, lãnh đạo, chiêu này quả thực cao tay. Vừa quảng bá cho chương trình chúng ta, lại vô hình chung rút ngắn khoảng cách giữa chương trình và người dân thuộc tầng lớp thấp. Giúp đỡ người nghèo mà, nên làm thôi. Phải rồi, nhớ làm tốt công tác tuyên truyền. Tôi đã nghĩ ra tiêu đề rồi. Cứ nói chương trình chúng ta đã giúp người nghèo có được mái ấm. Lãnh đạo, làm như vậy liệu có làm tổn thương danh dự của Thẩm Chỉ Khê không? Nói gì kỳ vậy? Điều kiện gia đình cô ta kém là sự thật. Nếu không có chúng ta tài trợ tiền trợ cấp, cô ta e rằng ngay cả một căn nhà cũ nhỏ nhất cũng không mua nổi. Các mô đun lõi của hệ thống giao hàng bằng máy bay không người lái bao gồm nhà Giang Thần. Sao lại bị dột nữa rồi? Đợi vợ về, việc đầu tiên là phải đưa cô ấy chuyển đến nhà mới. Chắc chắn cô ấy vẫn chưa biết tôi đã âm thầm mua cho cô ấy nhiều bất động sản như vậy đâu nhỉ? Phòng kinh doanh. Xin chào. Tôi muốn xem những căn hộ có diện tích nhỏ. Vâng, căn hộ của chúng tôi có khá nhiều loại diện tích nhỏ, chỉ cần xách vali vào là ở được ngay, tổng thể trang trí khá tinh tế. Cái này đắt quá, có cái nào rẻ hơn không? Không cần ở trung tâm thành phố, ngoại ô là được. Ngoại ô. Chỉ Khê. Nhìn từ xa đã thấy quen mắt rồi. Cao Đạt, giám đốc phòng kinh doanh. Không ngờ lại đúng là cô. Thật không ngờ lại có thể gặp cô ở đây. Họ là
bọn họ. Chúng tôi là đồng nghiệp của cô ấy. Vậy sao? Thật sự không nhìn ra. Nhìn mấy cô gái xinh đẹp này thì biết ngay là người có gia cảnh giàu có. Sao lại cam tâm tình nguyện làm việc ở một bệnh viện nhỏ như vậy chứ? Xin lỗi nhé. Cho phép tôi tự giới thiệu một chút. Tôi họ Cao, là giám đốc phòng kinh doanh ở đây. Đây là danh thiếp của tôi. Mọi người, nếu sau này có bất cứ nhu cầu gì, có thể liên hệ với tôi bất cứ lúc nào. Giám đốc kinh doanh. Cô ta một người phụ nữ từ nông thôn đến, làm sao lại quen biết loại người này được chứ? Tôi quên giới thiệu với mọi người một chút. Tôi và chị Khê là bạn học đại học, cùng học một chuyên ngành. Chị Khê này lúc đó là người nổi tiếng của khoa chúng tôi đấy. Thành tích học tập vô cùng xuất sắc. Thật sao? Đúng vậy. Hồi đó tất cả mọi người đều nghĩ rằng sau khi chị Khê tốt nghiệp sẽ có tiềm năng vô hạn. Thế nhưng sau khi tốt nghiệp, không hiểu sao lại thế nào, lại kết hôn với một người nông thôn. Sau này mọi chuyện cũng chìm vào quên lãng. Cô Thẩm, tôi cứ tưởng rằng cô cũng là người nông thôn, không ngờ rằng cô lại hạ mình kết hôn với người kém hơn đấy. Thật ra tôi chưa bao giờ cảm thấy tôi là hạ mình kết hôn. Giang Thần thật sự rất tốt, hóa ra là bị người chồng đó làm cho liên lụy sao? Theo tôi, phụ nữ chúng ta khi lấy chồng phải mở to mắt ra mà nhìn. Nếu lấy phải một người đàn ông vô dụng, cả đời đều phải theo chịu đựng ấm ức, đúng không? Chị Khê, cô đến xem nhà đúng không? Vậy đi, tôi sẽ đích thân tiếp đón cô nhé. Đi. Các căn hộ ở chỗ chúng tôi đều vô cùng tuyệt vời. Giá cả dao động từ 2 triệu đến 10 triệu. Cái gì cũng có. Không biết ngân sách của cô khoảng bao nhiêu? Tôi mang theo 310.000 tệ. Có được không? Bao nhiêu? 310.000. Hèn chi nói là tiết kiệm được. Số tiền này còn có cả phần lẻ nữa cơ. Chị Khê, 310.000 này quả thực là hơi ít. Rất xin lỗi, chỗ chúng tôi không có căn hộ nào như vậy. Sao lại không có? Không có là không có. Cô mang 300.000 mà còn muốn mua một căn nhà. Nằm mơ hả? Nhưng mà tôi đã điều tra từ rất lâu rồi. Cô muốn nói đến căn hộ 45 mét vuông đó sao? Căn đó quả thực là được. Tiền trả trước 300.000 quả thật là đủ rồi. Chỉ là căn nhà đó trang trí hơi cũ kỹ. Những khách hàng đến xem trước đây đều chê bai rồi bỏ đi. Hay là cô xem xét lại một chút? Không cần xem xét, căn này được rồi. Chắc giám đốc Cao chưa biết đâu nhỉ? Cô ta luôn sống ở khu vực giáp ranh thành thị và nông thôn. Căn đó của anh có rách nát đến mấy, có thể nát bằng nhà. Cô ta ở quê không? Chào cô. Căn hộ nhỏ nhất mà cô đang xem xét đã tăng giá rồi. Về phần tiền đặt cọc, tổng cộng cần 320.000 tệ. Không phải 310.000 tệ là được rồi sao? Tôi rất xin lỗi. Chị Khê, giá nhà lên xuống là chuyện rất bình thường. Vậy thì bây giờ xem ra ngân sách của cô vẫn còn thiếu một chút. Cô sẽ không đến cả 10.000 tệ cũng không thể lấy ra được chứ? Không thể nào chứ cô Thẩm. Nhà cô thật sự đến cả 10.000 tệ còn con cũng không thể lấy ra được sao? 310.000 tệ cô ta mang đến e rằng chính là toàn bộ tài sản trong nhà rồi. Giám đốc Cao, có thể giảm giá một chút không? Những vấn đề khác vẫn có thể xem xét. Ví dụ như quà tặng kèm chẳng hạn. Chỉ là giá nhà này tôi cũng không thể tự quyết được. Vì vậy cô đừng nên làm khó tôi quá. Chị Khê, nếu cô thực sự không thể lấy ra tiền, tại sao cô không gọi điện thoại cho chồng cô, bảo anh ấy mang tiền đến? Giang Thần, hắn ta ấy hả? Tiền sinh hoạt hàng tháng của hắn đều phải dựa vào phụ nữ kiếm. Trông cậy vào hắn còn không bằng trông cậy vào một con chó. Cô dựa vào đâu mà mắng chồng tôi? Sao nào, không cho người ta nói sự thật hả? Người đàn ông cô lấy chỉ là một tên phế vật vô dụng thôi. Cô, hay là thế này đi, dù sao gia đình cô Thẩm cũng khó khăn, còn thiếu bao nhiêu chúng tôi cho cô vay là được. Dù sao cũng không phải là nhiều. Có chút tiền này mà cũng phải vay sao?
Không đủ để các bà vợ trong giới của chúng ta đi nhà hàng Tây cao cấp ăn một bữa đâu. Cô đó, nếu thực sự thiếu 10.000 tệ này, vậy thì tôi quyên góp cho cô là được rồi. Cứ coi như là bố thí cho kẻ ăn xin đi. Ngân hàng nông nghiệp nhận được 800.000 tệ. 800.000 tệ. 800.000 tệ sao? Cô lấy đâu ra nhiều tiền thế? Ai đã chuyển tiền cho cô? Sao chuyện này có thể chứ? Giờ thì đủ tiền trả trước rồi. Chẳng lẽ thật sự là chồng cô ấy, Giang Thần sao? Không phải tiền thưởng. Có vẻ bên bệnh viện cũng đã nhận được tiền rồi. 7.900 tệ. Vậy nên 800.000 tệ này chẳng lẽ là... 800.000 tệ. Cô lấy đâu ra nhiều tiền thế? Thẩm gia, bà không nên chuyển số tiền này cho nó. Bố Thẩm, bố của Thẩm Chỉ Khê. Mẹ Thẩm, mẹ của Thẩm Chỉ Khê. Tôi không phải là sót con sao? Ông cũng đâu phải không thấy. Vì thiếu 10.000 tệ đó, ông xem con gái mình đã khổ sở đến mức nào rồi. Đó là nó đáng đời. Tôi đã nói từ lâu là không đồng ý rồi. Là nó nhất quyết phải lấy cái tên họ Giang đó. Giờ thì hay rồi. Xem nó sống cuộc sống thế nào kìa. Để cho biết bao nhiêu cư dân mạng trên cả nước cười chê. Mặt mũi Thẩm gia của tôi đều bị nó làm mất hết rồi. Thôi được rồi, được rồi. Đã 3 năm rồi. Chẳng lẽ ông thật sự muốn đoạn tuyệt quan hệ cha con với nó sao? Tôi ủng hộ chương trình này. Tôi cảnh cáo bà đấy, không được lén lút nói cho cái tên họ Giang đó biết. Phải để con gái thấy rõ cái người mà nó lấy làm chồng rốt cuộc là loại người như thế nào. Được rồi. Nào, ông mở điện thoại ra, chúng ta xem tiếp đi. Phòng kinh doanh. Không cần làm thủ tục vay vốn nữa. Bây giờ tôi muốn thanh toán toàn bộ. Vâng. Sao còn chưa mau đi làm thủ tục đi? Vâng, giám đốc. Không tra nhầm đâu. Đây chính là hồ sơ tài liệu bất động sản của cô ấy. Cái này, sao chuyện này có thể xảy ra chứ? Làm cái trò gì vậy? Chỉ là một căn hộ nhỏ thôi mà vẫn chưa xong sao? Giám đốc, cái này không được rồi. Cái gì không được? Hệ thống hiển thị cô Thẩm đã bị cấm giao dịch lần này. Cấm giao dịch? Cấm tôi giao dịch sao? Tại sao lại xảy ra chuyện như thế này? Còn phải hỏi sao? Chắc chắn là khoản tiền này có nguồn gốc không rõ ràng. Không phải đâu. Sở dĩ cô Thẩm bị cấm giao dịch là vì hiện tại đang thuộc tình trạng bị giới hạn mua. Cô nói gì cơ? Giới hạn mua? Chỉ dựa vào cô ta thôi sao? Chắc chắn là không kiểm tra nhầm chứ. Giám đốc, tôi đã xác nhận lặp đi lặp lại 3 lần rồi, chính là bị giới hạn mua. Sao lại như vậy? Giới hạn mua là có ý gì vậy? Này, các người đang nói gì vậy? Giới hạn mua có nghĩa là tài sản nhà đất dưới tên cô ta quá nhiều, không được phép mua thêm nữa. Cái gì? Không phải, các người đang đùa sao? Chỉ với căn nhà rách nát ở nông thôn của cô ta cũng có thể được gọi là tài sản nhà đất sao? Nếu chỉ dựa vào căn nhà đó thì không thể nào bị giới hạn mua được. Cho nên ngoài căn nhà mà chúng ta đã từng đến ở nông thôn ra, cô ta chắc chắn còn có những căn nhà khác. Sao lại như vậy? Đi, mau chóng điều tra rõ ràng cho tôi. Vâng, giám đốc, tôi đi kiểm tra ngay đây. Chỉ Khê, cô mua nhà từ khi nào vậy? Không phải, tôi chưa từng mua nhà. Đây là lần đầu tiên tôi đến chỗ này. Lẽ nào là bố mẹ cô mua cho cô sao? Tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra nữa. Lẽ nào là bố mẹ cô mua cho cô sao? Biệt thự Thẩm gia, ông có phải đã lén lút mua nhà cho Chỉ Khê không? Tôi không phải mua cho nó. Tôi mua để dưỡng già cho chính mình. Chỉ là tạm thời đứng tên nó mà thôi. Tôi đã nhìn ra rồi. Ông chính là kiểu người điển hình, ngoài cứng nhưng trong mềm. Thôi được rồi, đừng nói tôi nữa. Chẳng phải bà cũng lén lút chuẩn bị cho nó sao? Ông nói gì vậy? Tôi đâu có chuẩn bị gì cho nó. Thôi đi, tôi đi nấu cơm đây. Phòng kinh doanh.
Đã tra ra chưa? Rốt cuộc cô ta có bao nhiêu căn nhà? 1 căn hay 2 căn? 1 căn thì không thể bị giới hạn mua được. Vậy là 2 căn rồi. Có gì đáng tự hào chứ? Căn biệt thự nhà chúng tôi, số tiền bỏ ra đủ để mua 4-5 căn rồi. Giám đốc, tôi đã tra ra rồi. Nói mau, cô ta có bao nhiêu bất động sản dưới tên mình? Tổng cộng dưới tên cô Thẩm. 5 căn. Sao lại nhiều đến vậy? Không phải 5 căn, là hơn 500 căn. Hơn 500 căn. Ăn nói hồ đồ, cô có tin tôi sa thải cô không? Không phải đâu giám đốc. Tôi nói thật đấy. Không tin thì giám đốc xem này, đưa đây. Để tôi xem. Giám đốc xem này, bất động sản dưới tên cô Thẩm. Riêng tài liệu thôi đã hơn 50 trang rồi. Tài liệu trên máy tính, rõ ràng rành mạch. 517 căn, sao có thể như vậy được? Đúng là hơn 500 căn thật, đúng vậy. Cô Thẩm, cô đã giấu chúng tôi kỹ quá. Không phải, tôi không có. Tôi chưa từng mua nhà. Đương nhiên không phải cô mua. Người bình thường dù có giàu đến mấy cũng không thể mua được nhiều nhà như vậy. Cho nên, nhất định là có người âm thầm mua dưới danh nghĩa của cô. Vậy người đó là ai? Việc mua nhà số lượng lớn nhất định phải có được thông tin cá nhân của cô ấy trước. Và người có thể làm được điều này nhất định là người thân cận nhất bên cạnh cô ấy. Vậy ý cô là Giang Thần, chồng của cô Thẩm? Không thể nào. Chồng tôi lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Hắn ta chỉ là một kẻ trồng trọt, làm sao có thể thao túng hơn 500 căn bất động sản? Ai mà tin được chứ? Cô tin sao? Hơn nữa, cái bộ dạng nhu nhược của hắn ta, mọi người đều thấy rõ cả rồi. Cô, thế thì còn có thể là ai nữa? Cô Thẩm, gia cảnh của cô chắc hẳn không tầm thường đâu nhỉ? Xem ra tôi đoán đúng rồi. Nhà mẹ đẻ của cô quả nhiên không hề đơn giản. Sự việc là như thế này. Hơn 500 căn bất động sản này là do bên nhà mẹ đẻ của cô Thẩm mua. Có tình hình mới nhất. Cô Thẩm, chồng cô đã ra khỏi nhà rồi. Dựa trên thông tin của nhân viên tại hiện trường, có lẽ anh ta đang đi thẳng đến nhà bố mẹ cô. Anh ấy đến nhà bố mẹ tôi làm gì? Tạm thời vẫn chưa rõ. Họ ít qua lại với nhau sao? Kể từ khi chúng tôi kết hôn, người nhà tôi chưa từng gặp lại anh ấy dù chỉ một lần. Ngay cả khi chúng tôi kết hôn, họ cũng không đến. Chỉ có mẹ tôi lén lút đến thôi. Quan hệ giữa họ rất tệ. Tôi hiểu rồi. Hắn ta không lẽ là cùng đường nên đi xin tiền bố mẹ cô sao? Chi tiết về những bất động sản đó có thể tra ra địa chỉ không? Có thể. Tuy nhiên, cần thời gian để xác minh. Vậy được, chúng ta về trước đi. Xem thử bên Giang Thần rốt cuộc là tình hình gì. Ngoài ra, địa chỉ cụ thể của bất động sản sau khi tra ra được, làm ơn thông báo cho chúng tôi một tiếng. Được. Chuyện gì thế này? Tra kỹ lại cho tôi lần nữa. Biệt thự Thẩm gia. Giang tiên sinh, sao cậu lại đến đây? Tôi tìm họ có chút chuyện muốn nói. Ai đấy? Thưa phu nhân, là cậu Giang đến. Tiểu Giang. Mẹ. Hắn đến làm gì? Không gặp. Ông xem ông kìa. Tiểu Giang, nhanh vào đi, vào đi. Cứ tự nhiên ngồi nhé. Mau rót nước cho Tiểu Giang đi. Con cảm ơn mẹ. Bố. Tiểu Giang, sao hôm nay con lại đột nhiên nhớ đến chúng ta vậy? Chỉ Khê đâu? Sao con bé không đi cùng con? Nó hiện vẫn còn đang bận. Bận gì vậy? Không có gì. Chẳng phải sắp đến Trung thu rồi sao?
Đến lúc đó, hai đứa cùng nhau về đây. Chúng ta cùng nhau vui vẻ nhé. Vâng. Bố, mẹ, hôm nay con đến đây là muốn mời bố mẹ tối nay cùng đi ăn cơm. Ngoài ra còn có một vài người bạn của con cũng sẽ cùng đến ăn cơm. Tôi già rồi, chân cẳng không còn nhanh nhẹn. Đường ở thôn cậu khó đi. Tôi sợ đi qua đó dễ bị ngã. Tiểu Giang, có chuyện gì sao? Vâng, có một chuyện con muốn thông báo với mọi người, đặc biệt là Chỉ Khê. Cô ấy đi theo con bao nhiêu năm nay, đã chịu không ít khổ cực. Bắt đầu từ hôm nay, con sẽ mang đến cho cô ấy một cuộc sống tốt hơn. Tốt. Chỉ cần con có tấm lòng này là chúng ta vui rồi. Chỉ biết khoác lác thì có ích gì. Hãy làm điều gì đó thực tế đi chứ. Một người đàn ông, ngay cả một công việc cơ bản cũng không có, cậu làm sao có thể mang lại cho nó một cuộc sống tốt hơn được? Cậu có biết con gái tôi bao nhiêu năm nay đi theo cậu đã chịu bao nhiêu ấm ức không hả? Cút ngay cho tôi. Cút. Cút đi. Thôi nào. Phòng phát trực tiếp. Bên trong xảy ra chuyện gì vậy? Sao anh ta lại bị đuổi ra ngoài? Chắc chắn là kiếm lợi từ người khác, làm người ta tức quá, trực tiếp đuổi ra luôn. Chồng ơi! Chồng tôi vừa nhắn tin cho tôi. Anh ta nói gì? Anh ấy bảo tôi nên sớm về nghỉ ngơi, tối nay đưa tôi đi ăn nhà hàng trong thành phố, nói là bạn bè mời, không cần tốn tiền. Bạn bè? Anh ta lấy đâu ra bạn bè chứ? Nghiêu tầm nghiêu, mã tầm mã. Rõ ràng là chẳng qua chỉ là một đám ăn chơi lêu lỏng, bạn bè xấu mà thôi. Chỉ Khê, tối nay cô có định đi cùng Giang Thần không? Ông xem ông kìa, biệt thự Thẩm gia, cái tính khí nóng nảy này. Bình tĩnh đi. Tối nay ông thật sự không định đi sao? Đi. Đương nhiên đi. Tôi phải xem thử những người bạn nhậu nhẹt của hắn rốt cuộc là loại người gì. Đừng giận. Phòng phát trực tiếp. Chỉ Khê, tối nay cô có định đi cùng Giang Thần không? Chắc chắn là phải đi rồi. Đây là lần đầu tiên chồng tôi giới thiệu bạn bè của anh ấy với tôi, là một người vợ. Đương nhiên tôi không thể làm mất mặt anh ấy. Chỉ là một đám bạn bè xấu mà thôi. Bữa tiệc kiểu này có gì đáng để đi chứ? Cho dù là những người mà các cô gọi là bạn bè xấu, tôi cũng phải đi. Cô Thẩm, địa chỉ cụ thể của những bất động sản đó đã được điều tra ra rồi. Vậy còn chờ gì nữa? Tôi đề nghị chúng ta xuất phát ngay bây giờ. Các cô không thật sự nghĩ rằng những căn nhà này là do chồng cô ta mua chứ? Mặc dù xác suất cực kỳ thấp, nhưng quả thực có khả năng này. Cái này còn cần phải điều tra sao? Chắc chắn là cô ta dựa vào nhà mẹ đẻ mà có được. Đừng quên chương trình của chúng ta là khảo sát nửa kia. Chồng cô ta chỉ là một kẻ triệt để vô dụng. Cô, các người vợ, vòng bình chọn cuối cùng của chương trình sắp bắt đầu rồi. Xuất phát thôi. Tiến hành cuộc điều tra cuối cùng. Căn hộ. Chúng ta không có mật khẩu, làm sao để vào được đây? Hay là cô Thẩm thử xem sao? Tôi còn không biết căn nhà này là ai mua. Tôi thử bằng cách nào? Có lẽ nào là ngày sinh của cô không? Cô còn nhớ không? Chiếc điện thoại mà hôm qua tìm thấy ở nhà cô, mật khẩu chính là ngày sinh của cô. Người dẫn chương trình, cô nghĩ nhiều quá rồi. Cô thật sự nghĩ rằng là cái tên họ Giang đó mua nhà cho cô ta sao? Thử không phải sẽ biết ngay sao? Chỗ này tôi biết, là một trong những khu dân cư cao cấp nhất, đắt muốn mất mạng. Cho dù có bán cả Giang Thần đi chăng nữa, e rằng cũng không mua nổi một cái nhà vệ sinh ở đây đâu. Làm sao có thể?
đã phát hiện quyền quản trị. Cửa nhà đã được mở khóa. Cái này thực sự đã mở ra. Sao có thể như vậy được? Không thể nào. Cái này hóa ra lại là Giang Thần mua cho cô ta. Các vị, mặc dù ngay cả tôi cũng thấy khó tin, nhưng e rằng 9 phần 10 đây chính là chồng của cô Thẩm. Giang Thần đã mua. Sao có thể chứ? Hắn ta lấy đâu ra tiền để mua căn nhà đắt tiền như vậy? Chúng ta vào xem thử đã. Hóa ra đây mới là nơi Kim ốc Tàng Kiều thực sự. Tàng Kiều? Tàng Kiều gì chứ? Cô Thẩm, cô vẫn chưa hiểu sao? Chồng cô, Giang Thần, đã mặt dày xin tiền từ nhà mẹ đẻ của cô, rồi mua nhà. Hơn nữa, tôi thấy không chỉ 1-2 lần đâu. Bởi vì, nếu không, lần trước khi đến nhà, anh ta đã không bị đuổi ra ngoài. Rốt cuộc cô muốn nói gì? Ý tôi là chồng cô đã dùng tiền của gia đình cô để nuôi phụ nữ bên ngoài. Hóa ra là như vậy. Giang Thần này, bộ mặt phía sau hóa ra lại xấu xí đến thế. Tôi đã quay chương trình lâu như vậy mà chưa từng gặp người đàn ông quá đáng như vậy. Bằng chứng đã rõ ràng, chồng của cô Thẩm, Giang Thần, đã có hành vi ngoại tình. Chồng tôi ngoại tình? Cuối cùng cũng về đến nhà rồi. Mệt quá. Các người là ai vậy? Tại sao lại ở trong nhà tôi? Nhà cô? Xem đi, tôi đoán đúng rồi. Cô ta chính là Hồ Ly Tinh. Cô Thẩm, bằng chứng đã rõ ràng. Chồng cô quả nhiên có quan hệ bất chính với cô ta. Cái gì mà lộn xộn vậy? Các người đông như vậy, xông vào nhà tôi, rốt cuộc muốn làm gì? Cô có biết mình đang nói gì không? Cô thật sự coi nơi này là nhà của mình sao? Chồng cô thật sự quá đáng. Cô nói nhảm với cô ta làm gì? Người dẫn chương trình, mau công bố đi. Thử thách của cô Thẩm thất bại. Xin lỗi, cô đã bị loại. Bây giờ thông qua chương trình, cả nước đều đã thấy. Cô luôn miệng nói hắn là người đàn ông biết lo cho gia đình, nhưng rốt cuộc sau lưng thối nát đến mức nào? Lấy một người đàn ông như vậy mà còn mặt mũi đến tham gia chương trình. Tôi còn thấy xấu hổ thay cho cô. Chương trình? Không phải chứ? Giang tiên sinh lại bị vợ mình lén đăng ký tham gia chương trình. Nhưng nhìn bộ dạng của họ, thân phận của Giang tiên sinh tạm thời vẫn chưa bị bại lộ. Tôi nghĩ các người đã nhầm rồi. Nơi này luôn là nơi tôi sống một mình. Căn nhà này là do tôi thuê. Cô thuê. Đúng vậy. Chỉ là tôi không ngờ rằng chủ nhà lại là Giang Thần. Sao nào? Chẳng lẽ còn muốn tôi đưa ra hợp đồng thuê nhà để chứng minh cho các người xem sao? Mà này, các người đang làm gì ở đây vậy? Chúng tôi... Xin lỗi, là chúng tôi đã làm phiền rồi. The film was translated and narrated by M Media. Là chúng tôi đi nhầm. Xin lỗi, chúng tôi sẽ rời đi ngay. Vậy tôi không tiễn nữa. Mời tự nhiên. Chuyện này phải nhanh chóng thông báo cho Giang tiên sinh mới được.
khách sạn. Những năm qua, đã để cậu phải chịu thiệt thòi rồi. Con đường là do tự mình lựa chọn, vì đã ký thỏa thuận bảo mật. Đương nhiên phải tuân thủ. Kể từ nay về sau, không cần phải giữ bí mật nữa. Thân phận của cậu, cũng như những đóng góp cho đất nước, tôi đại diện cho đại hạ. Tối nay, sẽ long trọng công bố với thế giới. Mời. Xin mời. Căn hộ, xin chào. Thuê bao quý khách vừa gọi. Tạm thời không liên lạc được, sao không gọi được vậy? Tiểu thư, yến tiệc sắp bắt đầu rồi. Bây giờ cô nên đi thôi. Xe chương trình, cái gì? Cô nói có viện sĩ. Và cả vị kia nữa sao? Được, tôi biết rồi. Sao vậy? Cô Tào, chồng tôi, đặc biệt từ nước ngoài trở về, vì được mời tham dự một buổi tiệc tối quan trọng. Nghe nói, ngay cả vị kia cũng sẽ tham dự đấy. Chồng ơi! Nhà chúng tôi cũng nhận được lời mời rồi. Khách sạn, sự đóng góp cho đất nước thật sự quá lớn. Xin lỗi, tôi xin phép vắng mặt một lát. Mời. Giang tiên sinh, ngài định gọi điện thoại sao? Chúng tôi đã bố trí một số biện pháp an ninh tại hiện trường nên có sự nhiễu sóng tín hiệu. Nếu ngài muốn gọi điện, có thể ra bên ngoài khách sạn. Bảo Giang tiên sinh phải di chuyển. Thật là hồ đồ. Lập tức gỡ bỏ thiết bị đó ngay cho tôi. Vâng, tôi sẽ đi làm ngay. Lão Lý, ông khách sáo làm gì? Đừng dọa người ta sợ. Những người trẻ tuổi này bây giờ. Giang tiên sinh, tôi không nói cậu đâu nhé. Vợ ơi, em đến đâu rồi? Em vừa tan làm. Em sẽ qua ngay. Xe chương trình. Tôi phải đi ăn tiệm với chồng tôi. Thật sự xin lỗi. Chồng cô đặc biệt gọi cô đi sao? E rằng không phải là nhắm vào việc bắt cô trả tiền đấy chứ. Người này nghèo mà, nên chuyện gì cũng làm được. Không như tôi và cô Tào. Buổi tối tham dự đều là những yến tiệc hàng đầu đấy. Cô Thẩm hiếm khi đến thành phố để quay chương trình, tiện thể ăn ở thành phố lớn. Chút đồ nướng gì đó cũng tốt rồi. Đi thôi người dẫn chương trình. Hãy để tôi và cô Tào dẫn dắt quý vị khán giả mở mang tầm mắt. Thế nào là giới quyền quý? Nếu đúng là như vậy, quả thực là đoàn làm phim của chúng tôi cũng được thơm lây rồi. Hiếm khi có một sự kiện lớn như thế này. Còn chờ gì nữa? Lập tức lên đường thôi. Vợ ơi, sao giờ em mới đến vậy? Sao em lại khóc? Anh không có ý đó. Anh chỉ là cảm thấy em làm thêm liên tục quá mệt mỏi, làm kiệt sức cả người rồi. Cái bệnh viện đó thật là quá đáng, để vợ anh mệt mỏi như vậy. Đừng nói linh tinh. Chồng ơi, không phải anh nói là sẽ đưa em đi ăn nhà hàng sao? Nó ở đâu vậy? Em thấy gần đây cũng không có nhà hàng nào. Đây chẳng phải là nó sao? Anh nói là ăn ở đây sao? Chồng ơi, anh điên rồi. Đây là khách sạn hàng đầu của cả thành phố đấy. Bình thường, họ chỉ tiếp đón các lãnh đạo thôi. Đắt muốn mất mạng. Cả hai vợ chồng mình một tháng chỉ kiếm được chút tiền thôi. Nên tiết kiệm một chút, đừng lãng phí được không? Giang tiên sinh, tôi có một việc cần nói với anh đang
Tôi vào trước đây. Cô ấy là bạn của anh sao? Cũng coi là vậy. Hóa ra anh nói với em là sẽ giới thiệu bạn bè của anh. Trong đó cũng có cô ấy sao? Em hiểu rồi chồng. Chúng ta có thể đến đây ăn cơm, là được hưởng may từ người khác. Lát nữa đừng gây phiền phức cho người ta nhé, biết chưa? Được, anh nghe lời em hết. Đi thôi, chúng ta cũng vào trong đi. Xin lỗi, ngoại trừ phóng viên, những người khác bị cấm quay phim, phát sóng trực tiếp, cái này. Cho họ vào đi. Trưởng đài, sao ngài lại đến đây? The film was Một dịp quan trọng như thế này, tôi làm sao có thể vắng mặt được chứ? Yên tâm, tôi đã thông báo rồi. Không chỉ phải phát sóng, mà còn phải tăng cường phát sóng cho tôi. Cấp trên đã quyết định, buổi tiệc tối nay sẽ được phát sóng toàn quốc. Trưởng đài, rốt cuộc chuyện này là sao? Tôi cũng vừa mới nhận được thông báo. Ý của cấp trên không phải là điều chúng ta có thể suy đoán được. Vào đi. Có nhiều lãnh đạo ở đây quá. Rốt cuộc tối nay sẽ xảy ra chuyện gì? Anh cũng vừa mới nhận được giấy mời tham dự. Vẫn chưa rõ tình hình là gì. Này chồng ơi, anh nhanh nhìn đi. Ông ấy có phải là người trong sách giáo khoa đại học không vậy? Chẳng lẽ các người vẫn chưa biết sao? Tối nay sẽ tổ chức một buổi lễ trao huân chương long trọng. Nghe nói là một nhân vật cấp quốc gia nào đó sẽ lộ mặt trước công chúng trong hôm nay. Mấy vị đây đều là người của chương trình phải không? Tôi nghe vợ của tôi nói qua rồi. Rất hân hạnh. Dù có là lịch lớn đến đâu, chẳng lẽ lại có thể lớn hơn cả viện sĩ sao? Các vị không biết cũng là chuyện bình thường. Dù gì thì chuyện này cũng liên quan đến việc trọng đại của cấp trên. Vị bí ẩn kia, địa vị còn cao hơn cả viện sĩ rất nhiều. Cao hơn cả viện sĩ? Thật hay giả vậy? Trong giới học thuật, viện sĩ chính là đại diện cấp cao nhất. Theo lý mà nói, không còn ai cao hơn nữa. Vậy nếu viện sĩ chỉ là môn đồ đệ tử của vị đó thì sao? Cái này, vậy anh ơi, lát nữa chúng ta nhất định phải tìm cơ hội để xin chụp chung một tấm ảnh mới được. Khoan đã. Hai người dựa vào đâu mà xuất hiện ở đây? Cô Thẩm, đây không phải là nơi các người nên đến. Tôi đã thiện ý khuyên bảo các người nên hiểu ý của tôi. Các vị là ai? Anh không quen biết chúng tôi, nhưng chúng tôi lại biết rõ ngọn ngành lai lịch và con người của anh đấy. Chồng ơi, chúng ta đổi sang nhà hàng khác ăn đi. Đổi gì mà đổi, cứ ở đây. Anh đã nói với em rồi mà. Tối nay anh sẽ mời em đi ăn nhà hàng, đợi đi. Lạ thật. Giọng nói của người này sao tôi nghe quen tai thế nhỉ? Tôi nói này, đầu óc anh không có vấn đề đấy chứ? Muốn đi ăn nhà hàng thì chạy ra quán ăn vặt ngoài đường ấy, còn mặt mũi đi theo chúng tôi vào đây. Giang tiên sinh, lần đầu gặp mặt, chúng tôi đều rất rõ anh là loại người như thế nào. Vì Giang phu nhân nhà anh là người tốt, anh vẫn nên an phận thủ thường, đến những nơi anh nên đến. Nơi tôi nên đến là nơi nào? Anh muốn nghe sự thật thì được thôi. Người nghèo thì nên ở nơi của người nghèo. Ở khách sạn này, anh sẽ chỉ trông lạc lõng mà thôi. Cô Tào, cô đừng quá đáng. Cùng lắm thì chúng tôi đi là được chứ gì. Chồng ơi, lời cô ta nói anh đừng để trong lòng. Chúng ta có thể nghèo, nhưng không thể nghèo mà không có chí khí. Chúng ta đi. Con muốn đi đâu? Bố mẹ. Sao bố mẹ lại đến đây? Chuyện này phải hỏi người đàn ông tốt mà con đã chọn ấy. Nói gì mà mời chúng ta cùng nhau đến đây ăn một bữa cơm cho vui vẻ. Kết quả thì sao? Chạy đến trước mặt lãnh đạo người ta để ăn trực. Loại người như thế này sớm muộn gì cũng sẽ gây ra chuyện lớn cho Thẩm gia chúng ta. Đứng ngây ra đó làm gì? Mau về với bố và mẹ con đi. Bố, có nhiều người ở đây mà, nể mặt Giang Thần một chút được không? Mặt mũi của nó đã bị chính nó vứt đi sạch sẽ rồi. Đi về. Muốn đi dễ dàng như vậy sao? Tôi tố cáo ở đây có một người nhà quê không rõ lai lịch, nghi ngờ là phần tử bất hợp pháp.
Liễu Nghị, tôi cho cậu 10 giây. Đưa người nhà cậu ra ngoài. Ngài là... Sao, còn muốn tôi phải nói với cậu lần thứ hai sao? Chồng ơi! Chủ tịch, là tôi không nhận ra ngài. Là tôi mắt mù. Xin lỗi chủ tịch. Cái gì? Chủ tịch! Chồng ơi, anh có phải là nhận nhầm người rồi không? Anh ta chỉ là người họ hàng nghèo của chủ tịch thôi mà. Đây còn là do chính miệng anh nói với em mà. 10 giây đã hết. Ngày mai tự mình đến phòng tài vụ thanh toán lương. Cậu nghĩ tôi đang đùa với cậu sao? Anh ta là chủ tịch. Sao anh ta lại là chủ tịch được? Chắc không phải. Tất cả những thứ đó đều là thật chứ? Giang tiên sinh, cuối cùng cũng gặp được cậu. Giáo sư Dương, ngài đây là... Cái cốc ở nhà tiên sinh dùng để đánh răng. Sau khi chúng tôi giám định bằng thiết bị chuyên nghiệp, hoàn toàn không phải cái gọi là đồ giả quốc lễ, mà là hàng thật giá thật. Đồ sứ quốc lễ, là vật quốc lễ vô giá. Đồ giả mà trị giá đã 800.000 tệ. Mà cái cốc đó lại là đồ sứ quốc lễ thật. Nếu nói như vậy, những thứ ở nhà họ, rượu Mao Đài dùng để nấu ăn, cũng đều là rượu thật. Chìa khóa xe có đầy cả hộp, hơn 500 căn bất động sản, và còn huân chương danh dự giấu sau bức tranh phong cảnh. Trên tường đó, chắc không phải nói những chai Mao Đài đó là do người thân nghèo ở quê của anh ta tặng sao? Tôi chính là người mà các người gọi là người thân nghèo ở quê. Vị lão tiên sinh này tôi đã từng gặp trước đây. Ông ấy còn đặc biệt đến tìm Giang Thần. Không thể nào. Các người tuyệt đối không có cơ hội gặp ông ấy, càng không thể tiếp xúc. Tại sao? Bởi vì ông ấy là... Chồng ơi, em xin lỗi, em không nên giấu anh tham gia chương trình. Không sao, rốt cuộc chuyện này là sao vậy ông? Kính lễ. Giang Thần, các bảo vật quốc gia trong thời gian thỏa thuận bảo mật đã cống hiến cho đất nước. 169 bằng sáng chế đã cung cấp cho người dân hàng triệu việc làm, công lao hiển hách. Đặc biệt trao tặng huân chương danh dự tối cao cấp quốc gia. Pháo lễ. Chồng ơi, đây là sự thật sao? Anh đã nói với em rồi mà. Giới thiệu bạn bè của anh cho em. Hóa ra chúng ta đều trách nhầm nó rồi. Không phải đều là do ông sao? Đây chính là gia đình bình thường mà các người tìm sao? Trưởng đài, chúng tôi cũng rất bối rối. Giang Trần, vì đất nước mà cậu đã phải chịu đựng không ít thiệt thòi. Tôi đây thì không chịu khổ sở gì mấy. Chỉ là vợ tôi, Chỉ Khê, đã phải chịu đựng không ít thiệt thòi trong mấy năm qua. Giang tiên sinh và phu nhân quả là trai tài gái sắc. Hay là chúng ta vừa ăn vừa trò chuyện? Được. Xin mời. Chồng ơi, anh bảo đưa em đi ăn bữa cơm, hóa ra là ăn quốc kiến hả? Em nói xem cái này có tính là đi ăn tiệm không? Anh... Được lắm Giang Thần, anh muốn bị đánh hả? Lại đây. Sai chưa? Vợ ơi, anh sai rồi. Chúng ta thực sự là một gia đình bình thường thôi mà.